Đệ tử chúng con từ vô thị đây bao tội ác bởi lầm mê đắm trong sinh tử đã bao lần. Nay đến trước ngài vô thượng giác tiến trần khổ lâu đời luân lạc với sinh linh vô số đều tàn trong u hoài trong kiếp lầm than. Con là lòng không nhìn phương hướng đàn con dạy từ lâu vẫn vượng hôm nay trong cái đạo huy hoàng xin hướng về nấm bóng từ quan lại còn tố soi đường dẫn bước nay mà tôi có trong đường xin xa mối đề lòng thanh thoát đi Phật quang minh như nhận nguyện từ bi vô lượng cứu quần sanh ôi từ lâu ba chốn giam giữ mãi con nguyện ra khỏi theo con ngài vượt qua khổ thầm thiền cho đời tươi sáng bỏ việc ngang để đời quan đản đem phúc lành gieo răng phàm nhân lời ngọc vàng ghi mãi bên lòng con yên được trong đời đồng rải con niệm Phật để lòng nhớ mãi hình bóng người chúng sinh để theo ngài trên bước đường lành chúng con có nguyện xin cứu khổ chúng con có nguyện xin tự độ ngoài tham sân hận ngập trời phá si mê trí huệ tuyệt vời con nhớ Đức Di Đà tướng tố quang minh tự trang nghiêm mười năm tu di uyên chuyên bành hào bốn biển lớn trong ngần mặn biết ở trong hào quang hóa vô số phần vô số bồ tát hiện ở trong bốn mươi tám nguyên độ chúng sanh chính phẩm sen vàng lên dài toán quy mạng lễ A Di Đà Phật.